Bạn có biết được Campuchia đã hình thành và tồn tại như thế nào hay không? Và tất cả hầu như dẫn đến một cái tên, đó là sông Mekong. Dòng sông chảy từ Trung Quốc đổ xuống Đông Nam Á ảnh hưởng tới nhiều nước, trong đó có Việt Nam của chúng ta và cả Campuchia. Nhiều quốc gia lớn lên cùng đại dương, nhưng cũng có những quốc gia lớn lên nhờ nước ngọt. Từ thời đế chế Khmer cổ đại cho tới Campuchia hiện đại, từ ruộng lúa, từ con cá, từ cái việc kinh doanh buôn bán cho đến các dự án kênh đào ngày hôm nay, tất cả đều ít nhiều xoay quanh sông Mekong. Dòng sông này không chỉ chảy qua Campuchia, nó gần như định hình cách người Khmer sống, ăn ở, buôn bán và tồn tại. Nếu sông Mekong suy yếu, Campuchia sẽ lập tức cảm nhận được, không chỉ kinh tế mà cả xã hội, văn hóa và môi trường, tất cả đều sẽ rung chuyển theo dòng sông Mekong. Nếu nhìn vào bản đồ Campuchia, chúng ta sẽ thấy nước này có một cấu trúc địa lý khá là đặc biệt. Phần trung tâm của Campuchia giống như một cái lòng chảo khổng lồ thấp dần về phía biển hồ Tonle Sap, và bao quanh khu vực này là hệ thống sông ngòi dày đặc, trong đó quan trọng nhất chính là sông Mekong. Sông Mekong thì chảy vào Campuchia từ phía Bắc, đi qua gần như là trái tim của đất nước Campuchia, rồi tiếp tục xuôi xuống Việt Nam để đổ ra biển. Tổng chiều dài của sông Mekong đoạn đi qua Campuchia khoảng gần 500 km, nhưng ảnh hưởng của nó thì vượt xa con số này. Bởi gần như toàn bộ mạng lưới sông hồ của Campuchia đều liên kết trực tiếp hoặc gián tiếp với sông Mekong. Ngoài sông Mekong, Campuchia còn có một mê cung sông nước rất lớn. Quan trọng nhất là sông Tonle Sap, đây là con sông nối biển hồ với sông Mekong và nổi tiếng vì hiện tượng đổi chiều dòng chảy. Ngoài ra còn có sông Ba Sak, một nhánh lớn tách từ sông Mekong ở khu vực Phnom Penh rồi chảy xuống đồng bằng ở phía nam. Bạn có biết rằng ở Việt Nam gọi con sông này là gì hay không? Campuchia cũng có một số con sông khác, ví dụ như là sông Sen, sông Serepok, sông Sekong, sông Pusan, sông Sangker và sông Pratunot. Đặc biệt sông Mekong và Serepok là hai phụ lưu rất lớn từ khu vực Tây Nguyên và Nam Lào đổ vào Mekong. Nếu nhìn toàn bộ, Campuchia giống như một bồn nước trung chuyển khổng lồ của Đông Nam Á, nơi nước từ nhiều vùng dồn tụ lại trước khi chảy xuống đồng bằng sông Cửu Long. Vậy thì cụ thể sông Mekong cung cấp cho Campuchia những cái gì? Đầu tiên, sông thì chắc chắn rồi, chúng ta phải nói đến cá. Nhiều người nghĩ Campuchia họ chưa phát triển bởi vì công nghiệp chưa mạnh. Nhưng mà nếu nhìn về tài nguyên thiên nhiên, họ sở hữu rất nhiều tài nguyên đấy chứ. Mà quan trọng nhất đó là nguồn thủy sản nước ngọt khổng lồ. Hệ thống sông Mekong, Tonle Sap, biển hồ được xem là một trong những vùng đánh bắt cá nước ngọt lớn nhất trên hành tinh. Hàng triệu người Campuchia sống nhờ vào nghề cá. Họ đánh bắt cá, nuôi cá, làm mắm, buôn bán thủy sản. Ở nhiều vùng nông thôn, cá nước ngọt chính là nguồn protein quan trọng nhất, bởi vì lấy đâu ra bò, lấy đâu ra gà, mà đây phải là cá từ sông Mekong. Mỗi mùa nước nổi, cá từ sông Mekong tràn vào biển hồ để sinh sản. Khi nước rút thì con cá nó lại theo dòng quay trở lại sông. Chu kỳ ấy diễn ra đều đặn và cá khi quay trở lại sông thì nó lớn, rồi đến mùa nước nổi nó lại vào hồ cho mà đánh bắt. Người Khmer từ lâu đã sống theo nhịp nước, mùa nước nổi thì đánh bắt, mùa nhiều cá thì có cá đó để mà làm mắm, mắm của Campuchia được gọi là prahok. Mùa khô thì cái mắm đó rung dần. Nói cách khác, sông Mekong không chỉ cung cấp thức ăn, nó tạo ra cả một nền văn hóa ẩm thực của Campuchia. Cái quan trọng thứ hai mà sông Mekong cung cấp cho Campuchia đó là cái phần diện tích đồng bằng. Ngoài cá, sông Mekong còn mang đến một thứ quan trọng hơn rất nhiều, đó là phù sa. Mỗi mùa lũ thì dòng sông mang theo lượng bùn đất màu mỡ khổng lồ tràn vào đồng bằng Campuchia. Sau khi nước rút, lớp phù sa còn lại biến đất đai thành những cánh đồng cực kỳ màu mỡ. Ngày xưa chưa có phân bón hóa học hiện đại thì đây gần như là một món quà rất quan trọng, rất tốt và rất quý của thiên nhiên. Bởi vậy nên các vùng dân cư đông đúc của Campuchia đương nhiên là phải nằm quanh sông Mekong, nằm quanh biển hồ, nằm quanh sông Tonle Sap, nằm quanh những cái vùng đồng bằng ngập lũ. Ngay cả đế chế Khmer cũng phát triển mạnh nhờ kiểm soát đường nước. Người Khmer cổ đại đã xây những hồ chứa nước khổng lồ, xây kênh đào, hệ thống dẫn nước và xây hệ thống thủy lợi xung quanh Angkor Wat. Nhiều học giả cho rằng sức mạnh thật sự của Khmer không chỉ nằm ở quân đội mà còn nằm ở khả năng kiểm soát nước cực kỳ tiên tiến. Bởi vì trong cái xã hội nông nghiệp cổ đại, ai kiểm soát được nước thì gần như kiểm soát luôn cả lương thực, dân số và quyền lực. Cái thứ ba mà sông Mekong cung cấp cho Campuchia sau cá và vùng đồng bằng để mà trồng lúa, đó là con đường giao thông. Ngày nay thì người ta quen với cao tốc, quen với xe container nên dễ quên rằng hàng trăm năm trước, sông nước mới là tuyến giao thông quan trọng nhất ở Đông Nam Á. Campuchia là một ví dụ rất rõ ràng. Nước này thì có mùa mưa ngập lớn, có nhiều rừng, có hạ tầng từng rất yếu, đường bộ khó phát triển. Và trong cái điều kiện như vậy thì sông Mekong chính là con đường tự nhiên rất thuận lợi của người Campuchia. Người dân sẽ dùng những cái dụng cụ để mà di chuyển ở dòng sông, ví dụ như là ghe và tàu để mà chở lúa, chở cá, vận chuyển hàng hóa đưa lại giữa các vùng. Cho đến tận ngày hôm nay, nhiều khu vực ở quanh biển hồ vẫn sống theo kiểu như vậy, người ta gọi là nửa trên mặt nước và nửa trên bờ.
có nhà nổi, có trường học nổi, có chợ nổi và thậm chí là cả cây xăng nổi nữa. Cuộc sống của người dân cũng thay đổi theo mực nước. Nước lên thì sinh hoạt một kiểu, nước xuống thì lại sinh hoạt theo kiểu khác. Và dòng sông gần như là quyết định nhịp sống của cả người dân Campuchia. Và ngay cả thủ đô của Campuchia, đó là thủ đô Phnom Penh, cũng phát triển nhờ sông Mekong. Thủ đô Phnom Penh nằm ở một vị trí rất chiến lược. Đây là nơi hợp lưu của sông Mekong, Tonle Sap và Basak. Đây giống như một ngã ba sông của tự nhiên. Ngày xưa, ai kiểm soát được khu vực này gần như nắm được giao thông đường thủy của Campuchia. Và đúng là Campuchia đã làm như vậy thật, đóng đô ở đây luôn. Hàng hóa từ nhiều vùng có thể đổ theo sông để về với Phnom Penh rồi phân phối đi các nơi khác. Ngay cả hiện tại, vận tải đường sông vẫn đóng vai trò rất quan trọng với nền kinh tế Campuchia. Các chi phí vận tải bằng đường thủy thường rẻ hơn đường bộ, đặc biệt với hàng nặng hoặc là hàng số lượng lớn. Bởi vậy nên sông Mekong không chỉ nuôi những người nông dân hay những người ngư dân, nó còn nuôi cả trung tâm kinh tế lớn nhất đất nước Campuchia, đó là thủ đô Phnom Penh. Và càng thú vị hơn nữa khi chúng ta thấy rằng những cái công trình hiện tại, những cái công trình mà bây giờ Campuchia đang mong muốn xây dựng thì cũng bám theo sông Mekong. Điều thú vị là dù thế giới thay đổi rất nhanh thì Campuchia vẫn gần như không thể tách khỏi sông Mekong. Ngược lại, càng hiện đại hóa thì nước này càng phải quay về với dòng sông này nhiều hơn. Bởi vì sông Mekong không chỉ là nguồn nước mà còn là trục sống của nền kinh tế Campuchia. Trong một quốc gia mà chi phí vận chuyển còn cao, đường bộ chưa thực sự mạnh, chưa thực sự tốt như những nước láng giềng kiểu như Thái Lan hay Việt Nam, thì vận tải đường thủy vẫn là một phương án quan trọng với Campuchia. Chở hàng bằng sông thường rẻ hơn nhiều so với xe tải, đặc biệt với những cái loại như là lúa gạo, vật liệu xây dựng, hàng hóa số lượng lớn. Thế nên hàng loạt những dự án lớn hiện nay của Campuchia cũng đều xoay quanh sông Mekong. Ví dụ như là kênh đào Phù Nam, hay là có một kế hoạch mới đó là kết nối giữa sông Mekong và biển hồ Tonle Sap, hoặc là mở rộng cảng sông ở Phnom Penh, rồi là phát triển vận tải đường thủy hoặc nâng cấp vận tải nội địa bằng tàu hàng. Tất cả đều xoay quanh sông Mekong. Điều này cho thấy Campuchia đang muốn biến hệ thống sông Mekong trở thành một mạng lưới hậu cần quốc gia, nơi hàng hóa có thể di chuyển xuyên đất nước, bằng đường thủy, không phải là bằng đường bộ. Ví dụ nổi bật nhất chính là dự án kênh đào Phù Nam. Đây là kế hoạch xây tuyến kênh đào dài khoảng 180 cây số nối khu vực gần Phnom Penh ra vịnh Thái Lan. Nếu hoàn thành, tuyến này sẽ giúp tàu chở hàng từ nội địa Campuchia đi thẳng ra biển dễ dàng hơn. Campuchia kỳ vọng nó giảm chi phí vận tải, thúc đẩy xuất khẩu, phát triển công nghiệp. Nói đơn giản, họ muốn dùng chính dòng nước của sông Mekong để kéo tăng trưởng kinh tế trong cái thời đại mà container và chuỗi cung ứng toàn cầu đang chiếm ưu thế. Điều thú vị là dù nghe rất hiện đại, nhưng nền tảng của toàn bộ những dự án này là gì? Vẫn là hệ thống sông nước cổ xưa. Tức là Campuchia hiện đại đang dựa trên cùng một bộ khung địa lý đã tồn tại hàng nghìn năm. Công nghệ thay đổi nhưng mà xương sống địa lý thì không thay đổi. Vẫn là sông Mekong mà thôi, giống như người Khmer cổ đại đã từng xây. Những cái hồ chứa nước khổng lồ, kênh đào hay hệ thống thủy lợi phức tạp quanh khu vực Angkor Wat thì bây giờ những người Khmer mới cũng làm những điều tương tự và liên hệ với sông Mekong. Vì cái sông Mekong nó quan trọng như vậy nên Campuchia luôn bị ám ảnh với những gì xảy ra ở thượng nguồn. Campuchia thì nằm ở hạ lưu của sông Mekong, nghĩa là họ gần như không thể kiểm soát hoàn toàn số phận dòng sông. Nếu các nước ở phía trên Campuchia xây đập thủy điện, giữ nước, chuyển dòng, khai thác cát mạnh một tí hoặc là khí hậu thay đổi thì Campuchia sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp. Ví dụ, nếu mà lượng phù sa giảm thì đất nông nghiệp làm sao mà còn màu mỡ nữa. Nếu mà dòng chảy thay đổi thì cá di cư cũng bị ảnh hưởng. Nếu mà mùa khô kéo dài thì biển hồ sẽ co lại. Mà biển hồ co lại thì lấy đâu ra cá, người dân thì lại khó sống hơn, hệ sinh thái sẽ suy yếu, nguy cơ nghèo đói thì tăng lên. Nhiều chuyên gia từng cảnh báo rằng hệ sinh thái ở biển hồ đang chịu áp lực ngày càng lớn do bàn tay của con người và bàn tay của tự nhiên nữa. Tổng kết lại, có những quốc gia được định hình bởi sa mạc, có những quốc gia được định hình bởi đường biển, nhưng Campuchia lại được định hình bởi sông nước. Cụ thể là sông Mekong. Sông Mekong quyết định người Khmer ăn gì, trồng gì, sống ở đâu, buôn bán cái gì, phát triển ra sao. Nó là vừa là nguồn thực phẩm, vừa là tuyến giao thông, vừa là kho phù sa, vừa là lá chắn sinh thái, vừa là trung tâm văn hóa của cả đất nước Campuchia. Bởi vậy nên với Campuchia, sông Mekong không chỉ đơn giản là một con sông chảy qua nước này. Sông Mekong giống như vận mệnh của cả đất nước. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.